Tạm biệt Sài Gòn phồn hoa náo nhiệt, gia đình mình lại lên đường. Lần này, điểm đến là miền Trung mộc mạc, yên ả và rất đỗi dịu dàng. Chuyến đi không dài nhưng lại đầy những lần đầu tiên. Lần đầu con tự tay làm đèn lồng, tự chèo thuyền thúng giữa rừng dừa, tự chơi bài chòi. Còn mẹ lại thêm một lần được sống chậm ở một nơi quá đỗi bình yên. Mời bạn cùng sau 40 tạm rời xa phố thị, theo chân mẹ con mình về miền Trung nắng gió, nơi có một vùng đất cổ kính hiền hòa nằm lặng lẽ bên dòng sông Thu Bồn, Hội An. Điểm chạm đầu tiên của các con với miền Trung là thành phố đáng sống bậc nhất Việt Nam, Đà Nẵng. Vừa xuống sân bay Đà Nẵng là các bạn nhỏ đã được mở màn hành trình bằng món ăn đặc trưng xứ Quảng. Và hình như chỉ cần ăn ngon là mọi mệt mỏi đều tan biến. Từ Đà Nẵng náo nhiệt, chỉ 40 phút lái xe là chạm đến Hội An, một thế giới hoàn toàn khác. Cổ kính, yên bình, như có thể nghe thấy cả tiếng thời gian chậm lại. Mẹ chọn qua rất nhiều khách sạn mới tìm được một chiếc bàn đủ rộng để ba làm việc. Nhưng cuối cùng, góc cả nhà thích nhất lại là khung cửa sổ nhìn thẳng ra dòng sông Thu Bồn lặng lẽ trôi. Chiều xuống, ánh sáng vàng bắt đầu len qua ô kính, báo hiệu Hội An sắp lên đèn. Sau rất nhiều năm, mình mới lại đặt chân lên phố cổ như một vị khách vừa quen vừa lạ. Đang chưa biết ăn gì thì được một cô mời vào xem menu. Một quán nhỏ xinh, nằm sâu trong con hẻm nhưng lại được TripAdvisor. Thôi mình cứ vào thử. Mì Quảng, cao lầu, cơm gà giá 40.000 một suất, giá bình dân. Không gian bên trong rộng, thoáng, các món ăn phục vụ cũng nhanh và hương vị rất ngon. Tối đó, các bạn nhỏ đã được thử rất nhiều đặc sản Hội An với những cái tên thú vị, những hương vị mới lạ, khó quên. Mãi về sau, các bạn vẫn hay nhắc về cái món ăn ở trên lầu, cái món không nhớ rõ tên nhưng nhớ rõ vị. Đúng là ẩm thực luôn giữ vai trò đặc biệt trong mỗi chuyến đi. Còn ngon vậy? Dưới ánh đèn vàng ấm áp, từng bước chân thả trôi theo dòng người, mẹ con mình lặng ngắm những chiếc đèn hoa đăng trôi nhẹ trên sông, nghe tiếng nhạc từ xa vọng lại, hít hà mùi thức ăn từ các xe đẩy, rồi bất chợt dừng lại bên một gánh tàu hũ. Một chén tàu hũ mát lạnh như xoa dịu mọi mệt mỏi của ngày dài. Nhưng thật lòng thì chén tàu hũ ở Sài Gòn vẫn mãi là số 1 trong lòng mình. Bạn đã xem tập 1 về ẩm thực Sài Gòn chưa? Mình sẽ để đường link ở góc màn hình. Các bạn nhỏ đã thấm mệt, mình sẽ kết thúc ngày đầu tiên ở đây. Chúc ngủ ngon Hội An. Ngày mai sẽ rực rỡ với sắc đèn lồng, những rặng dừa nước và những ký ức được viết nên từ bàn tay con. Chào buổi sáng Hội An. Mặt trời vừa lên, phố cổ còn vắng. Cả nhà thong thả đi bộ, ngắm phố phường, đón những tia nắng đầu tiên. Ba vẫn làm việc từ xa theo giờ Úc, nhưng thật lạ, nhịp sống Hội An lại hòa nhịp với lịch làm việc của ba một cách đầy êm ái. Tấp vào một tiệm bánh mì ven đường, ổ bánh mì giòn tan, có trứng chiên lạ miệng, thêm ly cà phê đậm đà thơm phức, một sự bắt đầu trên cả tuyệt vời. Với mẹ, chỉ cần một buổi sáng không vội vã
không lo trễ học, không nghĩ tới kẹt xe. Thế là đủ bình yên cho tuổi 40 rồi. Trân quý lắm những buổi sáng như vậy. Giờ thì tạm biệt ba, mấy mẹ con sẽ bắt đầu hành trình chạm vào phố cổ. Dừng chân bên mô hình châu ấn thuyền, nơi gợi nhớ chuyến đi xa xứ của công nữ Ngọc Hoa sang Nhật. Nhìn mô hình thuyền lộng lẫy, nhưng mình lại thấy một nỗi buồn man mác. Liệu ngày rời quê hương, nàng công chúa ấy đã nghĩ gì? Một cô gái nhỏ bước lên chiếc thuyền không hẹn ngày về, rời bỏ mẹ cha, để rồi trở thành cầu nối giữa hai dân tộc. Cô gái ấy chắc chắn phải có một trái tim can trường. Và dù xa quê, cô ấy vẫn mang theo vẻ đẹp, khí phách của đất Việt, để rồi được người Nhật gọi bằng một cái tên đầy kính trọng, công chúa Amio. Từ 4-5 năm trước cho đến tận bây giờ. Phố cổ vào sáng sớm còn yên ả, khi những con đường lát đá chưa có nhiều dấu chân khách du lịch, khi những hàng quán còn lặng lẽ chuẩn bị cho một ngày mới. Ánh nắng len nhẹ qua từng mái ngói rêu phong, chiếu xuống những bức tường vàng đã sậm màu theo năm tháng. Đi qua từng góc phố, từng căn nhà cổ, mẹ cố gắng tìm lại những hình ảnh trong chuyến du lịch tuổi thơ cùng ông bà năm nào, nhưng dường như Hội An đã hoàn toàn khác trước. Chùa Cầu, biểu tượng thân thương của phố cổ, không còn mang hình dáng trầm mặc, uy nghiêm như trong ký ức của mẹ, vì đang được rào chắn để trùng tu. Khung gỗ quen thuộc nay ẩn sau những tấm bạc và giàn giáo. Tuy hơi tiếc, nhưng mẹ tin rằng mọi sự sửa chữa đều là để giữ gìn, để một ngày gần nhất Hội An sẽ khoác lên mình một diện mạo mới, nhưng vẫn giữ trọn cái hồn cũ. Đi bên cạnh, hai bạn nhỏ của mẹ lại không để tâm nhiều đến những chuyện xưa. Các con bị thu hút bởi những món đồ lưu niệm nhỏ nhắn, đủ màu sắc, từ móc khóa, búp bê vải cho đến những chiếc đèn lồng mini xinh xắn. Ánh mắt con lấp lánh, tay không ngừng chỉ trỏ, thỏa sức ngắm nghía giữa muôn vàn món đồ bé xinh đang treo lơ lửng trên các sạp hàng. Giữa cái nắng đầu ngày đang bắt đầu oi ả, một ly kem mát lạnh là phần thưởng nho nhỏ để cả nhà cùng hạ nhiệt, nghỉ chân và tiếp thêm năng lượng. Và rồi, khoảnh khắc được mong chờ cũng đến. Lớp học làm lồng đèn Hội An, một trải nghiệm không chỉ thú vị mà còn là cơ hội để cả nhà thật sự chạm tay vào một phần hồn của phố cổ. Tự tay tạo nên một chiếc đèn lồng, biểu tượng rực rỡ và đầy chất thơ của mảnh đất này. Xong rồi mình sẽ bắt đầu từ đây nha. Xong rồi mình sẽ bỏ cái này vào giống như mình xếp logo vậy đó. Xong nhưng mà mình phải luôn luôn giữ cái đầu tiên này. Mà một ngón tay mình sẽ luôn giữ cái đầu tiên này. Sau đó là mình sẽ bỏ những cái còn lại vào trong cái ô. Chính xác vào chỗ này nha. Vì nó sẽ có cái ô trong. Can you help me to treat it 2 times to once, right? Together. Treat it. Good job. Giỡn rồi. It's work. Đúng rồi. Em thấy nè. Đó. Xong rồi đó. Em thấy không? Không tay. Right. Okay. No broken. Trust me. Yeah. Như vậy. Được chứ? Xong rồi mình sẽ làm một cái hình tròn. Xong mình sẽ đi vào trong cái hình tròn này. Cái này vui á mẹ. Dạo phố với con trẻ thì không dễ giữ được sự hứng thú lâu. Những con đường cổ kính có thể đẹp trong mắt người lớn, nhưng với tụi nhỏ sẽ rất nhanh chóng thành chán rồi mẹ ơi. Vì thế, mẹ đã chủ động tìm trước một trải nghiệm thật sự dành riêng cho các con, lớp học làm đèn lồng Hội An. Good job. Slowly. Right. Và thật tuyệt khi thấy được sự hào hứng của các bạn trong suốt quá trình tham gia lớp học. Từ những khung tre mộc mạc, những tấm vải rực rỡ sắc màu, các con được hướng dẫn từng bước để tự tay tạo ra một chiếc đèn lồng của riêng mình. Tay lấm lem keo dán, miệng không ngớt cười, mắt thì dõi theo từng đường gấp nếp. Mỗi chi tiết dù nhỏ cũng đều khiến các con hào hứng, vừa học vừa chơi mà vẫn đầy tập trung. Khoảnh khắc chiếc đèn lồng đầu tiên được hoàn thiện là niềm vui không chỉ của con mà còn là tự hào âm thầm của mẹ. Có thể chi phí cho lớp học như thế này hơi cao một chút so với việc mua một chiếc đèn lồng có sẵn. Nhưng những gì các con trải nghiệm, những kỹ năng, những cảm xúc và kỷ niệm mang về thì hoàn toàn xứng đáng.
Phần thưởng sau lớp học là một bữa cơm gà Hội An ngon tuyệt. Mẹ vốn lo con chưa quen đồ ăn Việt, nhưng mừng là các bạn nhỏ ăn uống ngon lành và trộm vía là không bị lạ bụng. Vừa ăn trưa, vừa chờ ba tan làm để tiếp tục hành trình buổi chiều. Khoảng 3 giờ chiều, cả nhà có mặt tại rừng dừa Bảy Mẫu, một trong những điểm đến nổi tiếng nhất ở vùng ven Hội An. Cái nắng miền Trung vẫn gay gắt, tưởng đâu sẽ làm ai cũng mệt mỏi, vậy mà không khí ở đây lại rộn ràng, nhộn nhịp một cách kỳ lạ. Rừng dừa Bảy Mẫu từng là căn cứ cách mạng trong thời kháng chiến chống Pháp và Mỹ. Ngày nay, nơi này trở thành khu du lịch sinh thái độc đáo, được mệnh danh là miền Tây giữa lòng Quảng Nam, với hệ thống kênh rạch và rặng dừa nước xanh mát trải dài trên diện tích hơn 100 hecta. Ngồi lên chiếc thuyền thúng tròn trĩnh, đặc trưng của miền Trung, cả nhà bắt đầu hành trình len lỏi giữa những rặng dừa nước đan xen, dập dềnh trên dòng chảy. Cái nhánh này là người ta sẽ quản lý. Tại vì nó đang bảo tồn cái nhánh này. Phần thú vị nhất có lẽ là màn biểu diễn múa thúng, xoay vòng điệu nghệ giữa sông, tiếng hò reo vang vọng cả khúc nước. Cả nhà còn được tận mắt xem màn quăng chài bắt cá, một kỹ thuật truyền thống mà không phải ở đâu cũng có cơ hội chứng kiến. Kết thúc hành trình, điều khiến các con tâm đắc nhất lại là ly chè dừa nước đặc sản mát lạnh, xua tan cái nóng cuối ngày. Không chỉ là chuyến đi, đó còn là những ký ức nhỏ len vào trí nhớ các con về thiên nhiên, về con người và cả một miền ký ức yên bình mang tên Hội An. Không để hai bạn nhỏ kịp than buồn, cả nhà nhanh chóng di chuyển sang công viên ấn tượng Hội An, nơi được mệnh danh là sân khấu ngoài trời lớn nhất Việt Nam và cũng là nơi diễn ra show thực cảnh nổi tiếng bậc nhất cả nước. Nếu có cơ hội, bạn nên đến từ 4 giờ chiều để tận hưởng trọn vẹn các mini show được trình diễn khắp khuôn viên công viên. Từ những câu chuyện lịch sử, truyền thuyết dân gian đến những lát cắt đời sống thường nhật, tiết mục nào cũng sống động, đầy màu sắc và được dàn dựng công phu. Mẹ thì không biết trước nên mãi lang thang chụp ảnh ở khu resort phía ngoài, lỡ mất vài mini show đặc sắc. May mà vẫn kịp xem 2 tiết mục Chú Nguyễn tuyển tướng với phần dàn trận tuyển binh hùng tráng như đưa người xem trở về thời chinh chiến xa xưa. Không tiếc vì trăm họ bình yên, muốn chết không từ, ta ra lệnh tiên quân. Endurance. In the next few minutes, we will start the mini show, The Story of Moon and Wind. And now Và câu chuyện của gió và trăng, nhẹ nhàng, huyền ảo như một bản tình ca của đất trời Hội An. Ánh sáng, âm nhạc, vũ đạo, tất cả phối hợp nhịp nhàng đến mức không thể rời mắt. Và rồi khi màn đêm buông xuống, đại show ký ức Hội An bắt đầu. Vì không được phép quay phim, chụp ảnh, nên mình xin mời bạn xem tạm video quảng bá để phần nào hình dung được sự hoành tráng, choáng ngợp của show diễn. Sân khấu dài 1 km, hơn 500 diễn viên, hiệu ứng ánh sáng, âm thanh, sân khấu nước kết hợp, tạo nên một hành trình cảm xúc mãnh liệt, dẫn dắt người xem đi qua hàng trăm năm lịch sử của Hội An, từ thời mở cõi, lập làng, thương cảng sầm uất đến tình yêu, chiến tranh và hòa bình. Để nói về show diễn, chỉ có một từ thôi, xuất sắc.
Đây chắc chắn là show diễn đáng xem nhất mà mẹ từng được thưởng thức trong suốt hơn 40 năm cuộc đời, và cũng là một ký ức đẹp, lấp lánh, không chỉ của Hội An mà còn của chính gia đình mình. Phá lệ một chút cho hai bạn nhỏ được ăn khuya. Ở Úc, 6 giờ tối là hàng quán đã đóng cửa, đường phố vắng ngắt. Nhưng ở Việt Nam, đến tận 10 giờ đêm, phố vẫn sáng đèn, người vẫn đông vui. Có lẽ đây sẽ là một trong những ký ức sống động nhất của các bạn nhỏ trong chuyến đi lần này. Một ngày dài đầy màu sắc. Nhưng rồi cũng khép lại bằng tiếng thở đều đều của hai đứa trẻ nằm ngủ ngon lành. Chúc ngủ ngon nhé Hội An. Ngày mai lại là một trang mới trong cuốn nhật ký du lịch của gia đình mình. Một ngày nắng đẹp nữa lại bắt đầu. Tạm biệt ba, mấy mẹ con tiếp tục hành trình khám phá Hội An. Điểm đến đầu tiên là một trong những làng nghề cổ kính nhất Việt Nam, làng gốm Thanh Hà. Hình thành từ cuối thế kỷ 16, làng gốm từng là nơi cung cấp sản phẩm cho cư dân Hội An và vùng lân cận trong thời kỳ thương cảng phồn thịnh. Trải qua hơn 400 năm, nơi đây vẫn giữ được nét mộc mạc, trầm mặc như một bảo tàng sống giữa lòng phố hội. Ban đầu con còn rụt rè, sợ bẩn, vậy mà chỉ sau vài phút, các con đã háo hức sờ vào đất sét mát lạnh, chăm chú theo nhịp xoay của bàn xoay gốm để tạo hình theo trí tưởng tượng của riêng mình. Okay, two with you one finger. What do you make? Gấu. Khờ. Nhìn nghệ nhân làm thì tưởng đơn giản, nhưng khi bắt tay vào làm mới thấy, tưởng không khó mà khó không tưởng. Tay lấm lem bùn, ánh mắt dõi theo vòng xoay chuyển động, từng viên đất tưởng chừng vô tri lại đang dần biến thành những hình hài có hồn dưới bàn tay vụng về mà đầy sáng tạo của các con. Nó méo rồi kìa mẹ. Thôi, thôi lắm rồi. 1, 2, 3. Thấy vẻ màu không? Mỗi nơi con đến, mỗi trải nghiệm con có sẽ là mảnh ghép quê hương hiện lên dần rõ nét trong ký ức tuổi thơ của con. Được không? Khó quá hả? Vậy lấy con khác. Đó đó. Ồ hay chưa kìa. And your animal years is the goat. Ah. Ngoài làm gốm, con còn được tặng một con tò he đất nung sinh động và được cô nghệ nhân hướng dẫn cách thổi tò he sao cho hay. Trong tiếng tò he vang vọng, chúng ta tạm biệt làng gốm Thanh Hà yên bình để quay về với phố cổ Hội An nhộn nhịp. Sau một buổi sáng làm việc chăm chỉ, cả nhà tự thưởng bằng bữa trưa thịnh soạn tại Mót Hội An. Nước mót, món đặc sản chỉ có ở Hội An, được nấu từ hơn 10 loại thảo mộc, mang hương vị rất riêng, rất lạ và rất Hội An. Điều bất ngờ là vị nước ấy lại hợp khẩu vị với anh hai vô cùng. Từ hôm nay, có thể gọi con trai là bé Mót, vì từ sáng đến tối chỉ muốn được uống nước mót thôi. Ngoài nước mót, cả nhà còn thưởng thức thêm đủ món đặc sản như cao lầu, bánh đập, bánh đa xúc hến. Mỗi món ăn đều đậm đà hương vị miền Trung. Và các con, dù lớn lên ở nước ngoài, cũng ăn rất ngon lành. Mẹ thầm mừng vì tụi nhỏ bắt đầu yêu Việt Nam từ chính những món ăn. Bỏ gì nữa? Rau. Có đu đủ nữa kìa con. Mấy cái sợi bào bào là đu đủ xanh. Rồi. Wow. Thấy tay hai đâu hết. Em quên là thấy tay hai không.
Tối nay, cả nhà sẽ thả hoa đăng trên sông Thu Bồn, ngắm nhìn phố cổ lung linh ánh đèn. Mỗi đứa trẻ mang theo một điều ước nhỏ thả xuống dòng nước. Còn mẹ chỉ mong các con được lớn lên bình an, mạnh khỏe và luôn tìm thấy hạnh phúc nhẹ nhàng trên mỗi chặng đường đời. Một điều nữa khiến mẹ thấy vui chính là sự thay đổi tích cực của quê hương. 200.000 đồng cho 4 người, mua vé thống nhất tại quầy, không còn cảnh chèo kéo cãi vã như trong ký ức tuổi thơ của mẹ. Hội An đang ngày càng đẹp hơn, không chỉ ở vẻ ngoài mà còn trong cách đón tiếp khách du lịch. Vừa lên bờ, tiếng đàn, tiếng hát từ sân bài chòi đã thu hút cả nhà. Không chần chừ, tụi nhỏ được trải nghiệm trò chơi dân gian mang đậm văn hóa miền Trung. Ủa mẹ, cái chữ không có trong cái hình. Dù chưa hiểu hết lời hát, các con vẫn hào hứng nhìn theo biểu tượng trên lá bài, cố gắng tham gia một cách tích cực. Tiếc là chỉ thua người thắng cuộc một quân cờ cuối, nhưng mẹ tin được cùng nhau chơi, cùng nhau cười, đó mới là chiến thắng lớn nhất. Trước khi kết thúc ngày, cả nhà cùng nhau ăn đêm bằng một tô phở nóng hổi, rồi ba đưa các con về nghỉ ngơi, còn mẹ tự thưởng cho mình một buổi massage thư giãn sau một ngày dài đi bộ quá nhiều. Chúc ngủ ngon Hội An, hẹn gặp lại với những điều tuyệt vời khác vào ngày mai. Một ngày mới bắt đầu bằng tô bún cá nóng hổi, ấm lòng, đậm đà hương vị miền Trung. Mẹ con mình lại có thêm một buổi sáng thong dong, không lo toan, không vội vã, lang thang phố cổ, làm một ly nước mót chân ái, ghé qua vài cửa hàng lưu niệm, nhẹ nhàng chờ đợi chuyến xe chiều đưa cả nhà ra Đà Nẵng chơi. Cơm hả? Tôi muốn quay phim. Chùa Linh Ứng hiện lên thật đẹp giữa nền trời xám. Nhưng tiếc thay, cơn mưa bất chợt kéo đến khiến cả đoàn chỉ kịp ghé thăm vội vàng. Vì đi theo tour nên mọi lịch trình đều phải đúng giờ. Mình không thể nán lại lâu để tận hưởng vẻ đẹp yên bình và linh thiêng nơi này. Khi đến Ngũ Hành Sơn, trời đã sập tối, xung quanh lặng ngắt, không khí khá âm u. Các hình ảnh minh họa về địa ngục ở đây hơi rùng rợn, khiến mấy đứa nhỏ có phần sợ hãi. Đường lên núi thì vừa tối vừa trơn, nên cả nhà chỉ đi được nửa chặng là phải quyết định quay xuống. Mẹ book một tour thuyết minh tiếng Anh với hy vọng các con sẽ được cung cấp thêm nhiều kiến thức về lịch sử, văn hóa của các địa danh ở đây, nhưng dường như kết quả không được như mong đợi. Có lẽ lần sau mẹ con mình nên tự đi để được chậm lại, cảm nhiều hơn và thật sự tận hưởng. Thay vì theo xe quay lại Hội An, cả nhà quyết định tạo thêm chút kỷ niệm ở Đà Nẵng cho buổi tối hôm nay. Tạm biệt đoàn, cả nhà mình bắt taxi đến với một quán hải sản được rất nhiều người review khen ngợi. Và đúng là đáng công lặn lội, một buổi tối tươi rói, no nê và vui vẻ. Mà ba, con chiến đấu với rồi. Nhờ bữa ăn ngon lành và bác tài xế vui tính mà trên chuyến xe quay về Hội An luôn đầy ắp tiếng cười. Chào Đà Nẵng, chào Hội An,
Hẹn sáng mai chúng ta sẽ đi lên 9 tầng mây. Hội An tiễn cả nhà bằng một cơn mưa rã rít suốt buổi sáng. Vậy là hành trình 5 ngày 4 đêm đã khép lại, nhẹ nhàng nhưng đong đầy cảm xúc. Có quá nhiều điều để nhớ, để thương, để kể lại. Từ những buổi sáng thong thả uống nước mót, những chiều thả hoa đăng trên sông, đến những đêm dạo phố ăn quà vặt, cùng những trải nghiệm đầu đời của các con trên vùng đất địa linh nhân kiệt này. Nếu bạn yêu thích hành trình của tụi mình, đừng quên like, share và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng cả nhà trong tập 3 Ngắm mắt ngắm Bà Nà nhé. Hẹn gặp lại.